Ôi, xin chào tất cả bạn, chào mừng mình ở kênh mình. Hôm nay mình sẽ cùng tất cả các bạn quay trở về với Quyền Nhân 98. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ cùng vào tranh bá thế kỷ tiếp theo. Thì video trước mình đã thua ức chế rồi, thì hôm nay mình sẽ chơi tranh bá thế kỷ tiếp nhá. Nhạc hay vơ cơ. Rồi, mạng mình hơi ác chút giờ mình sẽ vô đóng luôn. Rồi, ý được về tem mình rồi. Rồi, trời. Thì mạng khá ác bạn. Rồi. Ok. Vâng, nhạc thức hai chơi rất là phiêu. Để xem trận này có thắng hay không. What the fuck. Cayonet. Tập trước, video trước cũng dùng cái kỹ water. Được rồi. Vâng, chết luôn Yasugo thổ. Vâng, rất là hay từ tất cả anh em trong team của mình. Và ok, nghe nhạc chơi rất là phiêu kinh khủng luôn. Vâng, rất là phiêu. Quay đỡ đòn không? Vâng, đỡ đòn rất là hay của Zago. Ô, chơi đủ. Mày sắp chết rồi. Vâng, để xem team bạn phản công như thế nào đây. Ồ, Yashiro lên phía trước Shimi về ải à. Được rồi. Hồi phục tổng thể. Được rồi các bạn. Được rồi. Ngục môn. Để xem trận này chúng ta có thắng hay không. Quay. Không đủ sát thương. Hồi sinh cơ. Vơ cơ. Tìm bạn châu thật. Wow, chết luôn cả Zero rồi. No, trận này ấy thua. Thế méo nào mà chưa thắng được trận nào cả bạn. What the fuck. Được rồi, hiện tại mình đang ở màn khó chương 14 thì phải. Thì trên bác kỹ thua ức chế quá không đấu nữa đâu. Mình đang ở ôi, khá ức chế pha này mà. Nói chung là không chấp đâu. Không chấp vào đâu được. Được rồi.
Ngon leo na dị xuất phát đầu tiên. Wow, đúng thật, mạng ngắt thật mà. Chắc mình không quay như quân được rồi, ngắt quá. Kim đúng mát trầu. Wow, đau thật. Được rồi, đỡ đòn à. Ôi, nhạc tắt rồi, hết feel rồi. What the... Bị sao thế nhờ, mạng quá yếu mà, cực yếu luôn. Ôi, vơ cơ. Thôi kệ thôi, giờ chả biết sao nữa mà. Omega Goen. Rồi mà ngắt thật, nhạc mình không mở được rồi. Nói chung là rất ngắt. Đâu rồi nhỉ? Được rồi. Rồi, mình sẽ tiêu diệt hàng trên trước và hàng trên có cần át mình rất là sợ. Vậy mà cũng không chết cỡ. Xui thật. Được rồi. Wow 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 wow. Yeah, chít hồi sinh. Chít hóa. Yeah, ăn chít hóa. Vâng, chít hóa. Vâng, rất hay từ anh chít hóa. Hóa. Vâng, 3 sao luôn. Được rồi. Ồ, chương 16 cơ, mang khó chương 16 cơ, không phải chương 14, nên em mình nói nhầm rồi. Ô, bệ Nimagu 200 bờ. Con này tôi chức máy thế nhở? Bây tí nữa mình xem con này tôi chức máy. Giờ Ngo đánh chương nè. Rồi, ngắt. Vâng Ôi. Cái méo nào đây? Rồi, đau thật. Được rồi. 2 choi luôn à. 2 choi thì 2 choi. Wow, chí mạng đau hơn cả Taui cơ. Thôi, một trận thắng khá là dễ dàng rồi các bạn.
rất là dễ. Ôi water 2 sao à, sao ngạn quá à. Rồi trận cuối cùng nào, trận cuối cùng xong live stream nào. Rồi chí mạng gớm thật. Rồi quên mấy con rừng có nổ. Wow ơi, đùa. What? Trâu thế. Rồi, hồi xin. Đùa bố à. Hoài từ từ thôi. Nhẹ thôi. Rồi trận này mình phải thắng để hoàn thành chương bạn. Rồi hàng trên bị choáng rồi, giải quyết hàng dưới. Ồ hay quá. Yeah, quá hay rồi các bạn. Mấy sao đây? 3 sao luôn, rất là hay. Vâng, rồi ok. Hay quá bạn. Được rồi, nếu bạn thích video này thì bạn hãy nhớ để lại một like, subscribe và comment để ủng hộ kênh mình đạt được 1.000 subscribe đầu tiên nhé các bạn. Ok, xin chào và tạm biệt các bạn.